Xin chào các bạn, mình là Tiến Tú. Chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Trong kênh YouTube của mình thì mình muốn chia sẻ nhiều thứ lắm, về những việc hay mình làm trong ngày, về những quyển sách, những khóa học hay mà mình đã làm, rồi cách mình đầu tư như thế nào. Thì hôm nay chủ đề mình muốn chia sẻ là một quyển sách rất hay mà mình vừa mới đọc xong. Quyển sách có tên là Nghệ thuật đàm phán của Donald Trump. Nội dung của bài nói này thì mình sẽ chia làm 3 phần. Phần đầu tiên là tại sao mình muốn đọc quyển sách này, một quyển sách tiếng Anh bằng gần 400 trang. Phần thứ hai là nội dung của quyển sách này, và phần cuối cùng là mình học được gì từ quyển sách này. Thì bây giờ mình vào phần đầu tiên nhé. Tại sao mình muốn đọc quyển sách này? Thì đầu tiên đây là một quyển sách tiếng Anh khá dài, gần 400 trang. Mình muốn đọc rất nhiều quyển sách bằng tiếng Anh. Nên là một quyển sách bằng tiếng Anh của Donald Trump thì chắc chắn là quyển sách mình rất muốn đọc. Cái mục đích thứ hai của mình là mình muốn đọc quyển sách này để có bài giới thiệu trong lúc gặp khách hàng tốt hơn, và mình muốn đàm phán lương tốt hơn. Bắt đầu đọc quyển sách nào thì mình cũng viết ra các động lực tại sao mình muốn đọc. Vì đọc một quyển sách ngoại ngữ thì rất khó, nên là phải có một cái động lực rõ ràng thì mình có thể kết thúc được một quyển sách. Bây giờ mình sẽ đi vào phần thứ hai là nội dung của quyển sách. Nghệ thuật đàm phán của Donald Trump. Thì tất nhiên quyển sách này nói về đàm phán. Tuy nhiên quyển sách sẽ không nói là đàm phán là như thế nào, rồi từng bước của đàm phán như thế nào. Đây là một quyển sách về kinh doanh, một quyển sách bán rất chạy trong tủ sách về kinh doanh. Thì quyển sách cách truyền đạt của Donald Trump trong quyển sách này là ông ấy kể lại ông ấy đi học ở trường nào, bạn bè như thế nào, rồi lúc đi học thì sao, rồi lúc ra trường thì ông ấy làm quen với những người bạn nào để có thể mở được một công ty. Rồi lúc ông ấy có một công ty thì ông ấy kể là ông ấy phát triển các dự án của công ty như thế nào. Rồi sau đấy thì ông ấy xây dựng những cái khu chung cư cao cấp như thế nào, rồi bán cho những ai. Thì tất cả quyển sách này kể tất cả quá trình làm ăn của Donald Trump để ông ấy đạt được một thành công như ngày hôm nay. Thì nói qua một chút về Donald Trump, thì ông ấy sinh ra trong một gia đình không phải là nghèo nhưng cũng không phải là giàu. Bố của Donald Trump là dân xây dựng. Ông ấy đầu tiên là ông ấy làm trưởng một nhóm xây dựng. Sau đấy ông ấy làm chủ công ty xây dựng. Thì công ty xây dựng đấy xây những ngôi nhà cho người thu nhập thấp. Tức là bố của Donald Trump cũng là một ông chủ, nhưng mà không phải là một ông chủ như Donald Trump đã đạt được như ngày hôm nay. Nói thế cũng để nói là Donald Trump kế thừa được nhiều thứ từ gia đình của ông ấy. Ông ấy đi học ở những trường nổi tiếng. Ông ấy có thân hình vạm vỡ như dân xây dựng. Rồi, thế bây giờ tất nhiên là cái tài năng đặc biệt của Donald Trump là tài năng đàm phán. Đấy là một tài năng gọi là cái trình độ đàm phán của ông đấy đạt được đến mức rất là cao, mà mình nghĩ là khó có thể ai hiểu rõ đàm phán như Donald Trump. Bây giờ mình sẽ nói đến phần thứ ba là mình học được gì từ quyển sách này. Mình học được ba thứ. Đầu tiên là khi bạn thích mua một cái gì đấy, bạn phải làm gì. Khi bạn không thích mua thì bạn phải làm gì. Và khi bạn muốn bán cái gì đấy thì bạn phải làm gì. Ba thứ này thì tất nhiên là ông Donald Trump không nói rõ trong quyển sách là nó như thế nào, vì nói như thế thì sẽ rất là nhàm chán, mà mình cũng
mình tổng kết được ba cái điểm này từ quyển sách của Donald Trump viết, và từ những cái khóa học khác mình đã, và từ những cái kinh nghiệm mình đã có cho đến bây giờ. Thì bây giờ mình sẽ chia sẻ phần đầu tiên nhé. Cái ý tưởng đầu tiên mà mình thấy được là khi bạn thích mua một cái gì đấy thì bạn phải làm gì. Thì khi bạn thích mua thì bạn không được nói là bạn muốn mua ngay, bạn không được hô hởi đồng ý luôn. Mình có một ví dụ như này nhá. Gần nhà mình có một ông bán thịt bò. Thì ông đấy rất là vui tính, mình cũng rất hay mua ở cửa hàng ông đấy, vì ông cũng rất nhiệt tình chia sẻ là cái miếng thịt bò loại này thì nên làm món gì, miếng thịt bò loại kia thì nên làm món gì. Thì mỗi lần mình mua thịt ấy, thì mình thường như này, mình đi vào cửa hàng, mình chào ông chủ bán thịt, rồi sau đấy mình thấy quan sát các miếng thịt bò, thì mình hỏi, mình thấy miếng ngon mình muốn mua rồi, thì mình hỏi ông đấy là miếng này thì ông ấy bán như thế nào. Thì ví dụ ông ấy trả lời là miếng này tôi bán 300.000 một cân. Thì thường ấy, mình làm ấy là mình sẽ không nói là mình muốn mua ngay một cân, mà mình sẽ bảo mình sẽ đợi 5 phút, mình cứ đợi như này thôi. Thì sau khoảng 5 giây, mình đợi 5 giây chứ mình không đợi 5 phút, mình đợi 5 giây. Thì thường là đến giây thứ 3 thì ông chủ ấy ông ấy nói là thôi mày mua miếng này đi, miếng này ngon mà tao mới cắt hôm nay, mày mua thì tao bán cho mày luôn 250.000 một cân, mày lấy luôn một cân đi tao cắt cho. Thế là mình lấy luôn. Thì đấy, tóm lại là khi bạn thích mua một cái gì đấy thì bạn không nên hồ hởi quyết định luôn. Bạn nên có thể bạn nên chê một chút, nhưng vẫn để cho người bán biết là bạn muốn mua. Như thế thì bạn mới có thể mua được cái bạn muốn với giá thấp. Còn nếu mà bạn có nhiều tiền thì bạn cứ bảo bạn mua luôn, thì bạn mua cái đấy với giá cao, thì thế thì càng nhanh thôi. Bây giờ mình đến phần cái điều ý tưởng thứ hai là mình học được từ Donald Trump, là khi bạn không thích mua cái gì đấy thì bạn phải làm gì. Thì mình nói ngắn gọn như này, nếu mà không thích mua thì bạn phải từ chối luôn, từ chối rõ ràng. Bạn từ chối như thế thì người bán họ cũng biết rõ ý định của bạn, họ cũng không mất thời gian để tìm cách thuyết phục bạn, mà bạn cũng không mất thời gian để nghe họ thuyết phục rồi bạn lại phải từ chối dần dần. Thì mình có một ví dụ hay như này, là có một cô gái rất là xinh, cô đấy có nhiều chàng trai theo đuổi. Thì trong đấy có một chàng trai, anh ấy thích cô này, anh ấy mời cô này đi uống cà phê, rồi mời cô này đi xem phim. Tất nhiên cô này đồng ý đi xem phim, đi uống cà phê. Rồi nhưng mà cô ấy chưa nói với anh này là cô ấy đồng ý làm bạn gái của anh này. Thì anh này cứ theo đuổi cô ấy như thế, 1 tuần, 2 tuần, 1 tháng, 2 tháng, rồi 3 năm, 4 năm, rồi đến năm thứ 4 thì cô này bảo là cô ấy thấy anh này với cô này thì không hợp, nên là không muốn đi chơi với anh này nữa. Thì các bạn thấy là trong vị trí của cái chàng trai, thì chàng trai như thế thì anh ấy rất là tội nghiệp, và anh ấy có quyền trách cô này là tại sao không thích, em không thích thì em không nói luôn từ ban đầu đi. Bây giờ nói anh mất 4 năm rồi, 4 năm tuổi thanh xuân. Thì đấy, nên là nếu mà bạn không thích thì bạn từ chối rõ ràng luôn. Điều thứ 3 mình học được từ Donald Trump là khi bạn muốn bán cái gì đấy thì bạn phải làm gì. Thì lúc kinh doanh là phải bán thì mới gọi là kinh doanh, chứ còn không bán thì không ai gọi là đi kinh doanh cả. Thì muốn bán thì bạn phải giới thiệu cho khách hàng thật tốt sản phẩm của mình. Khi bạn giới thiệu tốt thì bạn không cần giục khách hàng mua, mà khách hàng sẽ tự giục bạn để bạn bán cái sản phẩm đấy. Thì mình đi làm thì mình đi học ở Pháp 5 năm rồi, bây giờ thì mình đang đi làm ở Pháp. Mà mình đi làm thì mình cũng xác định là mình đi làm là mình bán sức lao động của mình, bán những cái gì mình học được, tích lũy được.
trong công việc. Thì mình cũng để được đi làm ở Pháp thì mình cũng phải đi phỏng vấn rất là nhiều, rồi trong lúc đi làm thì cũng phải gặp khách hàng để trao đổi dự án rất là nhiều. Thì lúc đầu ấy mình có một cái sai lầm là lúc mình phỏng vấn thì mình không nói hết cái điểm mạnh của bản thân. Mình chưa vẽ được cho khách hàng biết là khả năng của mình chưa vẽ được một bức tranh hoàn thiện cho khách hàng biết là mình làm được cái này, mình đã có kinh nghiệm làm như thế này, mình đã giải quyết vấn đề này. Mình chưa nói được như thế. Vì mình nghĩ là phỏng vấn thì mình cứ nói ít thôi, cứ để khách hàng nói đi. Rồi nếu mà khách hàng thấy mình học ở trường nào, mình học ở trường Paris Telecom, mình học ở trường nào đấy, học trường Đại học Bách khoa Hà Nội thì nó tốt thì khách hàng sẽ đồng ý luôn. Nhưng mà ở Pháp thì họ không như thế. Mặc dù ở Pháp thì cái việc bằng cấp thì cũng rất là quan trọng, nhưng mà kể cả ở Pháp thì dù bạn có bằng cấp như thế nào thì bạn vẫn phải thể hiện rõ khi bạn nói chuyện với khách hàng thì bạn vẫn phải thể hiện rõ cho khách hàng biết là bạn có khả năng như thế này. Bạn phải thuyết phục họ để họ tin là bạn có khả năng hoàn thiện cái dự án đấy. Thì mấy cuộc phỏng vấn đầu của mình thì mình chưa làm được như thế, nhưng mà rồi dần dần thì mình cũng có nhiều kinh nghiệm hơn, mình biết cách tiếp cận tốt hơn, rồi mình xin được việc. Rồi trong lúc làm việc thì mình có các cuộc gặp để trao đổi dự án thì mình cũng có biết được giới thiệu như thế nào thì tốt hơn. Rồi như thế thì khách hàng cũng hài lòng và mình cũng có dự án, mình cũng có công việc để làm. Thì đấy, nếu mà bạn muốn bán cái gì đấy thì bạn phải giới thiệu cho thật tốt. Giới thiệu thật tốt rồi thì bạn cũng không cần nói như, nếu mà bạn vẽ được một bức tranh hoàn thiện rồi, nó chỉ mất thời gian ban đầu thôi, nhưng mà lúc sau thì nó sẽ rất đơn giản, khách hàng sẽ đồng ý luôn, rồi bạn chỉ cần ký hợp đồng thôi. Thì bây giờ mình sẽ đi đến phần kết luận. Thì đây là một quyển sách bằng tiếng Anh gần 400 trang. Nếu mà bạn trình độ tiếng Anh tốt thì có thể đọc quyển sách này rất là nhanh. Nhưng mà nếu mà trình độ tiếng Anh của bạn chưa tốt thì bạn phải quyết tâm rất cao mới có thể hoàn thiện một quyển sách bằng tiếng ngoại ngữ, và một quyển sách trong chuyên ngành về kinh doanh nữa. Thì mình học được rất nhiều thứ từ quyển sách này. Lúc mình đọc quyển sách này thì lúc mình đã có việc rồi, nhưng mà mình cũng muốn có thêm kiến thức về đàm phán để nói chuyện với khách hàng, nói chuyện với sếp tốt hơn. Nên là mình khuyên các bạn, nếu mà bạn nào mới ra trường, đang đi xin việc, hoặc là muốn tăng lương, hoặc là có ý định lập nghiệp mở công ty, thì đây là một quyển sách rất nên đọc mà cần thiết phải đọc. Cảm ơn các bạn.